Hầu hết các tác vụ thị giác máy tính có thể sử dụng nhiều dữ liệu hơn. Và vì vậy, tăng cường dữ liệu là một trong những kỹ thuật thường được sử dụng để cải thiện hiệu suất của các hệ thống thị giác máy tính. Tôi nghĩ rằng thị giác máy tính là một nhiệm vụ khá phức tạp. Bạn phải nhập hình ảnh này, tất cả các điểm ảnh này, và sau đó tìm ra những gì có trong bức ảnh này. Và có vẻ như bạn cần phải học một hàm phức tạp kha khá để làm điều đó. Và trên thực tế, đối với hầu hết các tác vụ thị giác máy tính, có nhiều dữ liệu hơn sẽ giúp ích. Điều này không giống như một số lĩnh vực khác, nơi đôi khi bạn có thể có đủ dữ liệu đến mức bạn không cảm thấy áp lực phải có thêm dữ liệu. Nhưng tôi nghĩ ngày nay, tình trạng của thị giác máy tính là đối với phần lớn các vấn đề về thị giác máy tính, chúng ta cảm thấy như chúng ta không thể có đủ dữ liệu. Và điều này không đúng với tất cả các ứng dụng của học máy, nhưng có vẻ như nó đúng với thị giác máy tính. Vì vậy, điều đó có nghĩa là khi bạn đang huấn luyện trong mô hình thị giác máy tính, thường thì việc tăng cường dữ liệu sẽ hữu ích. Và điều này đúng cho dù bạn đang sử dụng học chuyển giao và sử dụng các cách thức được huấn luyện trước của người khác để bắt đầu, hay bạn đang cố gắng tự huấn luyện một cái gì đó từ đầu. Hãy xem xét các phương pháp tăng cường dữ liệu phổ biến trong thị giác máy tính. Có lẽ phương pháp tăng cường dữ liệu đơn giản nhất là phản chiếu trên trục dọc, nơi nếu bạn có ví dụ này trong tập huấn luyện của mình, bạn lật nó theo chiều ngang để có được hình ảnh đó ở bên phải. Và đối với hầu hết các tác vụ thị giác máy tính, nếu hình bên trái là một con mèo, thì việc phản chiếu nó vẫn là một con mèo. Và nếu thao tác phản chiếu bảo toàn bất cứ điều gì bạn đang cố gắng nhận ra trong bức ảnh, thì đây sẽ là một kỹ thuật tăng cường dữ liệu tốt để sử dụng. Một kỹ thuật thường được sử dụng khác là cắt xén ngẫu nhiên. Vì vậy, với tập dữ liệu này, hãy chọn một vài phần cắt ngẫu nhiên. Vì vậy, bạn có thể chọn cái đó và lấy phần cắt đó. Bạn có thể lấy cái đó, lấy phần cắt đó, lấy cái này, lấy phần cắt đó. Và vì vậy, điều này cung cấp cho bạn các ví dụ khác nhau để đưa vào tập huấn luyện của bạn với các loại cắt ngẫu nhiên khác nhau của tập dữ liệu của bạn. Vì vậy, cắt xén ngẫu nhiên không phải là một phương pháp tăng cường dữ liệu hoàn hảo. Bạn biết đấy, điều gì sẽ xảy ra nếu bạn tình cờ lấy phần cắt đó, phải không? Trông sẽ không giống một con mèo. Nhưng trong thực tế, nó hoạt động tốt miễn là các phần cắt ngẫu nhiên của bạn là các tập hợp con khá lớn của hình ảnh tùy chọn. Vì vậy, phản chiếu và cắt xén ngẫu nhiên thường xuyên được sử dụng. Và về lý thuyết, bạn cũng có thể sử dụng những thứ như xoay, chia sẻ hình ảnh. Vì vậy, đó là nếu bạn làm điều này với hình ảnh, làm biến dạng nó theo cách đó, giới thiệu các hình thức biến dạng cục bộ khác nhau, v.v. Và thực sự không có hại gì khi thử tất cả những điều này, mặc dù trên thực tế, chúng dường như được sử dụng ít hơn một chút, có lẽ là do sự phức tạp. Một loại tăng cường dữ liệu thứ hai thường được sử dụng là dịch chuyển màu sắc. Vì vậy, với một bức ảnh như thế này, giả sử bạn thêm vào các kênh L, D và B những biến dạng khác nhau. Trong ví dụ này, chúng ta đang thêm vào các kênh màu đỏ và xanh lam và trừ đi kênh màu xanh lục. Vì vậy, màu đỏ và xanh lam tạo thành màu tím. Vì vậy điều này làm cho toàn bộ hình ảnh có màu tím hơn một chút. Và điều đó tạo ra một hình ảnh bị biến dạng cho tập huấn luyện của bạn. Để minh họa, tôi đang thực hiện những thay đổi khá lớn đối với màu sắc. Trong thực tế, bạn cũng rút L, D và B từ một số phân phối cũng có thể khá nhỏ. Nhưng những gì bạn làm là lấy các giá trị khác nhau của L, D và B và sử dụng chúng để làm biến dạng các kênh màu. Vì vậy, trong ví dụ thứ hai, chúng ta đang làm cho nó ít đỏ hơn và nhiều xanh lục hơn và nhiều xanh lam hơn. Vì vậy, điều đó làm cho toàn bộ hình ảnh có màu vàng hơn một chút. Và ở đây chúng ta đang làm cho nó xanh hơn nhiều, chỉ thêm một chút màu đỏ. Nhưng trong thực tế, các giá trị L, D và B được rút ra từ một số phân phối xác suất. Và động lực cho điều này là nếu có thể ánh sáng mặt trời hơi vàng hơn, hoặc có thể ánh sáng trong nhà hơi vàng hơn. Điều đó có thể dễ dàng thay đổi màu sắc của hình ảnh. Nhưng danh tính của con mèo hoặc danh tính của nội dung, nhãn Y, vẫn giữ nguyên. Và do đó, việc giới thiệu những biến dạng màu sắc này hoặc bằng cách dịch chuyển màu sắc, điều này làm cho thuật toán học của bạn mạnh mẽ hơn trước những thay đổi về màu sắc của hình ảnh. Chỉ là một nhận xét cho những học viên cao cấp trong khóa học này. Và không sao nếu bạn không hiểu những gì tôi sắp nói khi tôi sử dụng nó bằng màu đỏ.
Có nhiều cách khác nhau để lấy mẫu E, T và B. Một trong những cách để thực hiện biến dạng màu sắc sử dụng một thuật toán gọi là PCA. Đây được gọi là phân tích thành phần chính mà tôi đã nói đến trong MOOC học máy, trong lớp ML. Khóa học máy trên Coursera. Nhưng chi tiết của điều này thực sự được đưa ra trong bài báo AlexNet. Và nó đôi khi được gọi là tăng cường màu PCA. Nhưng ý tưởng sơ bộ giữa tăng cường màu PCA là, ví dụ, nếu hình ảnh của bạn chủ yếu là màu tím, nếu nó chủ yếu có các sắc thái đỏ và xanh lam và rất ít màu xanh lục, thì tăng cường màu PCA sẽ cộng và trừ rất nhiều vào màu đỏ và xanh lam, nhưng tương đối ít đối với màu xanh lục. Vì vậy, nó giữ cho màu sắc tổng thể hoặc màu sắc giống nhau. Nếu bạn không hiểu bất kỳ điều gì trong số này, đừng lo lắng về điều đó. Nhưng nếu bạn có thể tìm kiếm trực tuyến, nếu bạn muốn đọc về chi tiết của nó trong bài báo AlexNet, và bạn cũng có thể tìm thấy một số triển khai nguồn mở của tăng cường màu PCA, và chỉ cần sử dụng nó. Vì vậy, bạn có thể có dữ liệu của mình được lưu trữ. Dữ liệu huấn luyện của bạn được lưu trữ trên đĩa cứng khi chúng sử dụng ký hiệu này, ký hiệu thùng tròn này để biểu thị đĩa cứng của bạn. Và nếu bạn có một tập huấn luyện nhỏ, bạn có thể làm hầu hết mọi thứ và nó sẽ ổn. Nhưng nếu bạn có một tập huấn luyện rất lớn, thì đây là cách mọi người thường thực hiện. Đó là bạn có thể có một luồng CPU liên tục tải hình ảnh từ đĩa cứng của bạn. Vì vậy, bạn có luồng hình ảnh này đến từ đĩa cứng của bạn. Và những gì bạn có thể làm là sử dụng một luồng CPU để thực hiện các biến dạng. Có thể là cắt xén ngẫu nhiên, hoặc dịch chuyển màu sắc, hoặc phản chiếu. Nhưng đối với mỗi hình ảnh, sau đó bạn có thể kết thúc với một số phiên bản bị biến dạng của nó. Vậy hãy xem hình ảnh này, tôi sẽ phản chiếu nó và có thể cũng thực hiện biến dạng màu sắc VV. Và có thể hình ảnh này cuối cùng bị dịch chuyển màu sắc. Vì vậy, cuối cùng, bạn sẽ có một số con mèo có màu khác nhau. Và do đó, luồng CPU của bạn liên tục tải dữ liệu cũng như thực hiện bất kỳ biến dạng nào cần thiết để tạo thành một lô hoặc thực sự là các lô nhỏ dữ liệu. Và dữ liệu này sau đó liên tục được chuyển đến một luồng khác hoặc một quy trình khác để thực hiện huấn luyện. Và điều này có thể được thực hiện trên CPU hoặc thực sự ngày càng nhiều trên GPU nếu bạn có một mạng neuron lớn để huấn luyện. Và vì vậy, một cách khá phổ biến để thực hiện tăng cường dữ liệu là thực sự có một luồng hoặc nhiều luồng chịu trách nhiệm tải dữ liệu và thực hiện các biến dạng, và sau đó chuyển nó sang một luồng khác hoặc một quy trình khác sau đó thực hiện việc huấn luyện. Và thường thì điều này có thể chạy song song. Vậy là xong phần tăng cường dữ liệu. Và tương tự như các phần khác của việc huấn luyện một mạng neuron sâu, quá trình tăng cường dữ liệu cũng có một vài siêu tham số, chẳng hạn như bạn thực hiện dịch chuyển màu bao nhiêu, và chính xác bạn sử dụng tham số nào để cắt xén ngẫu nhiên. Vì vậy, tương tự như những nơi khác trong thị giác máy tính, một nơi tốt để bắt đầu có thể là sử dụng triển khai nguồn mở của người khác về cách họ sử dụng tăng cường dữ liệu. Nhưng tất nhiên, nếu bạn muốn nắm bắt nhiều phương sai hơn mà bạn nghĩ rằng việc triển khai nguồn mở của người khác không có, thì việc tự điều chỉnh các siêu tham số này cũng có thể hợp lý. Vì vậy, với điều đó, tôi hy vọng rằng bạn sẽ có thể sử dụng tăng cường dữ liệu để làm cho các ứng dụng thị giác máy tính của bạn hoạt động tốt hơn.